Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa. Từ đó giúp các bạn có một cách nhìn đa chiều hơn về thị trường này. Và như thường lệ thì bản tin của chúng tôi sẽ được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng các ngày trong tuần trên kênh Crypto News. Chương trình ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. IMF lên tiếng về rủi ro của tiền điện tử tại thị trường châu Á. Giám đốc truyền thông của Binance trở thành nạn nhân của một trò lừa đảo. Miley Cyrus là nghệ sĩ mới nhất gia nhập Metaverse. Ông lớn Samsung mở sàn giao dịch tiền điện tử tại Hàn Quốc. Ứng cử viên tổng thống Argentina bị kiện vì quảng cáo Coins. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. IMF lên tiếng về rủi ro của tiền điện tử tại thị trường châu Á. Trong một bài đăng trên blog từ ngày 21 tháng 8, một nhóm các nhà kinh tế IMF đã chia sẻ mối quan tâm của họ về động lực của thị trường châu Á với sự tích hợp tiền điện tử trong hệ thống tài chính lớn hơn dường như đang phát triển nhanh chóng. Các nhà kinh tế đề cập thêm một ví dụ về thị trường tiền Ấn Độ, nơi tương quan trở lại của Bitcoin và thị trường chứng khoán Ấn Độ đã tăng gấp 10 lần so với đại dịch. Các lý do đằng sau mối quan hệ thắt chặt giữa tiền điện tử và tài chính truyền thống được cho là do sự chấp thuận ngày càng tăng của các nền tảng và phương tiện đầu tư liên quan đến tiền điện tử trên thị trường chứng khoán và sự gia nhập ngày càng sâu rộng của các nhà đầu tư, tổ chức và bán lẻ ở châu Á. Các chuyên gia cũng nhận thấy sự gia tăng mạnh mẽ về sự lan tỏa biến động vốn tiền điện tử ở Ấn Độ, Việt Nam và Thái Lan. Tóm lại, IMF khuyến nghị các cơ quan quản lý châu Á nên thiết lập hướng dẫn rõ ràng về các tổ chức tài chính được quản lý, thông báo và bảo vệ các nhà đầu tư bán lẻ, đồng thời phối hợp chặt chẽ các nỗ lực của họ trên các khu vực pháp lý. Giám đốc truyền thông của Binance trở thành nạn nhân của một trò lừa đảo. Tội phạm tiền điện tử đang cải tiến phương pháp của họ bằng cách đưa nhiều công cụ công nghệ hơn để đánh cắp tiền của người dùng một cách hiệu quả. Giám đốc truyền thông của Binance, Patrick Humans, mới đây đã báo cáo rằng những kẻ tấn công đã sử dụng hình ảnh của ông để thực hiện một loạt hoạt động lừa đảo niêm yết. Humans tuyên bố rằng các tin tặc đã quản lý để lập trình một ảnh 3 chiều AI của ông, một loạt deepfake sử dụng làm đại diện để tham gia vào các cuộc gọi Zoom. Hình ảnh 3 chiều đã có thể đánh lừa các dự án tin rằng họ đang được xem xét để niêm yết trên Binance và Human là một phần của hoạt động này. May thay, kế hoạch lừa đảo này đã bị phát hiện khi những thành viên dự án đã liên hệ với chính chủ để cảm ơn sự giúp đỡ của ông trong các cơ hội niêm yết. Ngay khi nhận được thông tin trên, Humans đã lập tức phủ nhận và đưa ra lời cảnh báo đối với những dự án không may trở thành con mồi của các chiêu trò tinh vi như vậy. Humans đã không tiết lộ chi tiết về các dự án tiền điện tử nào được nhắm vào mục tiêu hoặc số tiền đầu tư cho các dịch vụ niêm yết bị cáo buộc. Miley Cyrus là nghệ sĩ mới nhất gia nhập Metaverse. Ca sĩ kiêm nhạc sĩ người Mỹ Miley Cyrus là người nổi tiếng mới nhất đưa thương hiệu của mình lên Metaverse. Cụ thể, Miley đã nộp 2 đơn đăng ký nhãn hiệu với văn phòng nhãn hiệu và bằng sáng chế Hoa Kỳ vào ngày 16 tháng 8 vừa qua cho Miley và Miley Cyrus. Tin tức về sự gia nhập của nữ ca sĩ nổi tiếng người Mỹ này vào Metaverse được đưa ra sau khi nghệ sĩ thu âm Billie Eilish thông báo vào tháng 5 công ty Last Music LLC của cô đã nộp một cặp đơn đăng ký nhãn hiệu cho tên của cô vào biểu tượng. Trong một diễn biến khác, rapper người Mỹ Snoop Dogg tiếp tục mở rộng sự xâm nhập của mình vào NFT và Metaverse sau khi đăng ký nhãn hiệu mới cho các sản phẩm khác nhau vào tháng 6. Ông lớn Samsung mở sàn giao dịch tiền điện tử tại Hàn Quốc. Một số ông lớn tại Hàn Quốc đang ráo riết đua nhau tham gia vào ngành công nghiệp tài sản kỹ thuật số. Samsung Security và Mirai Asset Security là những công ty tài chính nặng ký đang nỗ lực đàm phán với chính phủ để thành lập sàn giao dịch tiền điện tử và hiện các cuộc thảo luận về dự án đang được hoàn tất. Theo một báo cáo trên tờ báo Hàn Quốc, công ty chứng khoán Samsung Security và tổ chức dịch vụ của tập đoàn Samsung hiện là một trong số 7 công ty chứng khoán lớn của Hàn Quốc đã nộp đơn lên chính phủ về việc thành lập một sàn giao dịch tiền điện tử trong năm tới. Được biết, Samsung Security đã ấp ủ dự định này từ rất lâu với việc công ty đã nghiên cứu cách phát triển và vận hành nền tảng giao dịch mã hóa, thông báo chứng khoán dựa trên blockchain nhưng đã không thể tuyển dụng được nhân sự cần thiết để tiến hành vào năm ngoái. Ngoài ra, Mirai Asset Consulting là một chi nhánh của Mirai Asset Security, ngân hàng đầu tư và môi giới chứng khoán lớn nhất của Hàn Quốc, tính theo vốn hóa thị trường, đang tiến hành tuyển dụng nhân sự cho việc nghiên cứu và phát triển tiền điện tử NFT. Theo báo cáo, nỗ lực của các công ty chứng khoán trong việc thành lập sàn giao dịch diễn ra trước thềm đạo luật về khung tài sản kỹ thuật số của Hàn Quốc sắp được thông qua. Đồng thời, điều này cũng sẽ được hậu thuẫn bởi việc tự do hóa theo quy định do chính phủ thiết lập. Ứng cử viên tổng thống Argentina bị kiện vì quảng cáo Coins. Theo tờ Argentina Clarín,
Đưa tin vào cuối tuần vừa qua, ứng cử viên hàng đầu cho vị trí tổng thống tiếp theo của Argentina, Javier Milei, đang đối mặt với một vụ kiện tập thể với cáo buộc quảng cáo cho một kế hoạch Ponzi tiền điện tử. Được biết, Javier đã quảng cáo về Coinbase, một nền tảng đầu tư tiền điện tử hứa hẹn mang lại lợi nhuận khổng lồ cho người dùng, trên tài khoản Instagram với 1,3 triệu người theo dõi vào năm ngoái. Tuy nhiên, nền tảng này đã đóng cửa vào tháng 6 sau khi bị Ủy ban Chứng khoán Quốc gia Argentina yêu cầu ngừng hoạt động do không được cấp phép hợp pháp. Hiện một nhóm nhà đầu tư đã đâm đơn kiện yêu cầu bồi thường thiệt hại vì họ đã làm theo lời quảng cáo từ Javier và thua lỗ. Đơn kiện do luật sư đệ trình cho thấy các nhà đầu tư hiện đã lỗ khoảng từ 30 đến 40 triệu peso, tương đương gần 300.000 đô la Mỹ. Bản tin đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.